Chào mọi người nhen, ta cha khảo nị men. Tập hôm nay mình quay lại với công việc nhen. Hôm nay chạy mình lắp trần nhà nhen. Ở chỗ mình người ta gọi là lợp la. Phong vợ chồng mình làm trần nhà vì ngăn tiếng ồn ý. Mấy đại kê hăng máu khỏe quá đến mấy đại ca cứ 3 giờ sáng gáy. Tụi mình chịu không nổi ý, đại ca một gáy thì tới đại ca hai gáy. Cứ lần lượt từng đại ca gáy. 3 giờ sáng là vợ chồng mình dậy rồi. Còn mấy chị gà mái tới kỳ đẻ. La sáng đêm luôn nô khui ra giờ trong đầu mình toàn vang vọng tiếng gà gáy thôi ý. Cà cư. Làm xong trần nhà thì mình quay lại dọn dẹp tá đù luôn á. Vừa dọn dẹp mà vừa niệm Phật á chèn. Hi hi, mời mọi người xem nhé. Hi hi.